Anh này, tôi cảm ơn anh nhiều nhé. Cảm ơn anh vì hôm qua anh đã đưa hai mẹ con tôi về nhà, cứu hai mẹ con tôi mà còn cho hai mẹ con tôi ngủ nhờ ở một đêm nữa. Nếu mà hôm qua không có anh cứu giúp hai mẹ con tôi thì tôi cũng không biết tôi sẽ ngất ở đấy bao giờ tôi mới dậy nữa. Cảm ơn anh vì đã đưa hai mẹ con tôi về nhà anh ạ. Không có gì đâu cô ạ. Ai gặp trường hợp đấy thì ai cũng sẽ giúp thôi. Hôm qua thì tôi cũng trên đường về nhà ấy, thì tôi cũng thấy cô nằm ở đường ấy. Thì lúc đầu tôi cứ nghĩ là cô chỉ ngủ ở đấy thôi. Nhưng mà tôi gọi cô một lúc ấy thì cũng không thấy cô tỉnh lại. Nên là tôi nghĩ là cô bị say nắng nên là ngất ở đấy. Nên tôi cũng đưa cô về nhà. Thì sáng hôm nay thì tôi cũng thấy cô đỡ hơn nhiều nên là tôi cũng thấy yên tâm rồi. Vâng, tôi cảm ơn anh nhiều ạ. Nhưng mà anh này, hôm nay tôi quyết định là tôi sẽ rời đi. Tôi không thể nào làm phiền anh mãi được. Cả đêm hôm qua cũng làm phiền anh rồi. Anh cũng cho tôi ngủ nhờ một đêm rồi. Nên là hôm nay tôi quyết định là tôi sẽ đi. Mà đúng rồi anh ạ. Trước khi mà tôi rời đi ấy thì anh có thể cho tôi biết tên của anh được không? Để sau này tôi còn biết báo đáp anh nữa. Mà cô định rời đi ngay bây giờ sao? Tôi tên là Cương. Anh tên là Cương à? Vâng. Nhưng mà cô này, tôi thấy sức khỏe của cô vẫn còn chưa ổn lắm ấy. Cô hãy ở lại vài hôm, đợi khi nào khỏi hẳn rồi hẵng đi. Hôm qua tôi có nói là người ở nơi khác đến ấy. Tôi muốn hỏi cô không còn gia đình sao? Nếu có chuyện gì cô cứ kể tôi nghe đi. Với lại bây giờ ấy thì tôi cũng vừa mới hoàn thành nghĩa vụ quân sự thôi. Tôi cũng mới về ấy thì cô cũng biết mà. Nên là dạo này thì tôi cũng ở nhà thôi ấy. Cô có việc gì muốn tôi giúp đỡ thì cô cứ nói đi. Tôi giúp được gì thì tôi sẽ giúp cô. Nên là cô không phải ngại đâu. Dạ, anh Cương này, thật ra thì... Không sao đâu cô ạ. Cô cứ nói đi. Nếu như mà tôi giúp đỡ được cô thì sao? Vâng, thật ra thì tôi cũng tin anh mà. Nếu mà anh cũng muốn nghe thì tôi cũng kể cho anh nghe. Thật ra thì tôi là một đứa trẻ mồ côi từ cha mẹ rồi. Từ rất nhỏ tôi đã không có cha mẹ. Nhưng mà cũng thật may ấy, tôi lớn lên một chút thì cũng được một người bà nhận nuôi tôi. Nhưng mà khi tôi lớn hơn nữa, tôi 17 tuổi thì không may bà đã qua đời. Sau đó thì tôi lên 18 tuổi thì tôi đã lập gia đình. Lúc đó tôi cũng muốn lập gia đình để có một ngôi nhà mái ấm cho riêng mình ấy. Tại vì tôi cũng mồ côi cha mẹ mà. Và sau khi mà tôi lấy chồng ấy, được một thời gian thì mai tôi chưa có con ấy. Gia đình chồng tôi cũng rất là mong muốn để tôi có một đứa con thì cũng mong chờ. Và suốt 4 năm qua thì tôi đã đi khắp nơi để tìm thuốc để tôi có một đứa con. Và thật may đấy, lúc đó thì ông trời cũng thương tôi nên là đã cho tôi mang thai đứa con hiện tại này. Nhưng mà cũng thật trời chiêu. Lúc đó tôi mang đứa con này tôi đã rất vui rồi. Tôi thật sự rất vui. Vì tôi nghĩ là cuối cùng tôi cũng có một đứa con cho riêng mình. Thì chồng cũ của tôi hiện tại và mẹ chồng sẽ vui. Tôi nghĩ là chỉ cần có một đứa con là tôi cũng vui lắm rồi. Đối với tôi thì con trai hay con gái đều được hết, là tôi hạnh phúc lắm rồi. Nhưng mà khi mà chúng tôi đi bác sĩ, chúng tôi đi siêu âm thì bác sĩ bảo là đứa con của tôi là một bé gái. Lúc đó là tôi rất là vui khi mà tôi biết tin ấy. Nhưng mà chồng cũ và
mẹ chồng tôi lại thất vọng vì tôi đã mang thai một đứa con gái. Suốt 4 năm qua tôi không có con thì họ cũng mong chờ, họ chỉ muốn một đứa con trai. Nhưng mà đời trong bụng tôi là con gái nên họ cũng không thích. Từ lúc đó đi là họ bắt đầu không thích tôi nữa. Họ bắt đầu bực bội và khiến nhiều việc để tôi làm hơn. Lúc đó là tôi rất buồn, nhưng mà tôi cứ nghĩ là vẫn còn có con ở trong bụng nên tôi đã cố gắng kiên trì để thời gian qua cố gắng làm việc để cho mẹ chồng và chồng tôi vui hơn. Nhưng mà không ngờ đến lúc tôi bầu được 7 tháng ấy, thì chồng cũ của tôi đã đưa một cô gái khác về nhà. Cô gái đấy thì cũng đang bầu được 3 tháng rồi và lại là con trai nữa chứ. Lúc đấy tôi cũng không ngờ luôn. Chung sống với 4 năm mà anh ta là ngoại tình, phản bội tôi. Hôm đấy thì tôi đi làm việc về thì tôi cũng không biết gì đâu cả. Lúc tôi về đến nhà thì tôi đã thấy cô gái đấy đang ở trong nhà rồi. Cả chồng cũ và mẹ chồng thì cũng đang ngồi đấy nữa. Và họ nói rằng là cô gái đấy mang bầu được 3 tháng, là con trai, nên họ đã đuổi tôi ra khỏi nhà. Họ nói rằng tôi mang thai ấy, chỉ là một đứa con gái vô dụng thôi, tôi không xứng ở lại với họ cả. 4 năm qua họ đã mong chờ tôi uống thuốc để được một đứa con trai mà, nhưng cuối cùng tôi lại bầu một đứa con gái ấy. Chỉ là vô tích sự, họ không thích. Lúc đó thì tôi rất là buồn. Tôi cứ nghĩ là chỉ cần là một đứa con là được rồi. Nhưng mà tôi cũng không ngờ là gia đình chồng cũ của tôi lại xem thường con gái như vậy. Chỉ một con trai thôi anh ạ. Lúc đó ấy, tôi đã cầu xin họ cho hai mẹ con tôi ở lại. Tại vì bây giờ tôi không còn chỗ nào để đi cả. Không có cha mẹ, không có chỗ nương tựa, không có người thân. Giờ mà bị chồng cũ và mẹ chồng đuổi ra thì hai mẹ con tôi cũng sẽ không biết sẽ đi đâu và về đâu nữa. Nhưng mà người chồng chung sống với tôi 4 năm qua lại lạnh lùng nói rằng mặc kệ tôi thích đi đâu thì đi. Họ không quan tâm tôi cả, và cũng mặc kệ đứa con của tôi nữa. Bây giờ họ có một đứa con trai rồi, họ không cần đứa con gái này, nên họ đã đuổi tôi ra. Mọi chuyện là vậy đó, nên là tôi đã bị đuổi ra khỏi nhà. Tôi đã trở thành một người mẹ đơn thân, không nơi tựa, trở thành một người vô gia cư. Lúc đó thì tôi cũng có đi lang thang khắp nơi để tìm công việc để làm ấy, để có nhà, để có tiền, để thuê một ngôi nhà để ở. Nhưng mà tôi đi rất nhiều nơi rồi, họ thấy tôi đang bầu bí nữa, nhưng họ không dám nhận tôi vào làm. Họ sợ nếu mà tôi vào làm thì ảnh hưởng đến con của tôi, thì họ sẽ không chịu trách nhiệm với tôi cả. Mặc dù tôi biết là tôi bầu bí thật, nhưng mà khi mà nghe họ từ chối thì tôi cũng thấy tủi thân. Bị gia đình chồng đuổi ra rồi, không có người thân nữa, nên là càng nghĩ mà càng buồn. Thì tôi mới đến ngôi làng này đó. Rồi tôi cứ đi lang thang để tìm việc làm. Nhưng mà chắc là tôi cũng đi nhiều ngày ấy, cũng đói nữa, đang kiệt sức. Và cả em bé trong bụng cũng đói nên là đặt tôi, nên là tôi thấy bụng hơi đau quá, nên là lúc đó tôi muốn ngất đi. Thật may đấy, lúc đó là anh đang đi bộ đội về, nên là anh mới đưa hai mẹ con tôi về nhà ở đây, còn nấu cháo cho hai mẹ con tôi ăn nữa. May mà gặp anh, không thì bây giờ không biết hai mẹ con tôi sẽ ra sao nữa anh ạ. Cô này, tôi nghe cô kể mà tôi thấy thương hai mẹ con cô ấy. Thật không ngờ bây giờ vẫn còn những gia đình phân biệt con trai và con gái như vậy. Theo tôi nghĩ thì con trai hay con gái đều được. Chắc thời gian qua hai mẹ con cô đã chịu nhiều đau khổ lắm. Mà thôi, mọi chuyện thì cũng đã qua rồi.
Điều quan trọng nhất bây giờ là giữ gìn sức khỏe cho hai mẹ con cô. Mà nãy thì tôi cũng có nghe cô nói là cô cũng bầu được 7 tháng rồi ấy. Thì cũng chẳng còn bao lâu đâu. Chỉ một thời gian nữa thôi thì cô cũng sắp đến ngày dự sinh rồi. Cô cứ lang thang như này thì không tốt cho hai mẹ con cô đâu. Đúng rồi anh ạ. Chỉ còn không lâu nữa là tôi sẽ sinh em bé rồi. Nhưng mà bây giờ thì tôi cũng chỉ biết đi lang thang, tìm việc làm thôi. Tôi cũng chẳng biết đi làm gì nữa. Nhưng mà tôi cũng cố gắng đi tìm việc làm lắm rồi nhưng mà không có ai nhận tôi cả. Họ biết là tôi đang bầu bì mà nên là không ai dám nhận tôi. Sợ tôi đi làm ảnh hưởng đến con thì họ không chịu trách nhiệm ấy. Nên là bây giờ tôi cũng chỉ biết đi lang thang thôi, cũng không có chỗ nào để đi ấy. Đúng rồi. Trước khi tôi chưa đi lính ấy, thì tôi có dựng một ngôi lán ở dưới ruộng ấy để khi đi làm thì có thể được che nắng che mưa. Hiện giờ thì tôi cũng đã đi lính được 2 năm rồi. Ngôi nhà đấy thì cũng thành ngôi nhà hoang rồi, nhưng mà ừm, đi có thể đi dọn dẹp lại thì vẫn có thể ở tạm được. Nếu cô không chê thì tôi sẽ đưa cô đi xem. Dạ, nếu mà được như vậy thì tốt quá rồi. Nhưng mà tôi sợ làm phiền anh nhiều quá, với lại cả bố mẹ anh nữa. Sợ bố mẹ anh không đồng ý thôi. Tôi cũng chỉ là một người phụ nữ mang thai, không nơi nương tựa, và một người vô gia cư, ai cũng chê tôi hết trơn á, anh à. Cô cứ yên tâm, hiện tại thì bố mẹ tôi thì cũng đã đi làm xa rồi. Với lại bây giờ thì cũng chỉ còn một mình tôi ở nhà thôi. Tôi thì cũng là người trưởng thành rồi, nên là việc này thì tôi quyết định được. Nên là cô cứ yên tâm. Bây giờ điều quan trọng nhất là cô phải có một chỗ ở an toàn đó. Nếu cô tiếp tục đi lang thang như vậy thì tôi sợ cô lại ngất ở đâu đó thì sao? Cô cứ ở cái lán đấy trước, sau này cô khỏe hơn rồi hãy tính chuyện tìm việc. Vâng, cảm ơn anh nhiều lắm ạ. Anh đã cho hai mẹ con tôi ngủ nhờ một đêm, còn cho ăn nữa. Bây giờ anh còn tìm chỗ cho hai mẹ con tôi ở. Tôi thật sự thấy mình thật may mắn đấy. Thật may vì đã gặp được anh. Nếu mà gặp người khác thì thấy hai mẹ con như này chắc đã không giúp đỡ rồi. Cảm ơn anh nhiều ạ. Có gì đâu cô, cái lán đấy để không thì cũng hư hỏng dần thôi. Nếu có cô ở đấy thì cũng sẽ có hơi người hơn. Sau này nếu cô có cần giúp đỡ gì thì cô cứ nói với tôi nhé. Có có gì tôi giúp được thì tôi sẽ nhất định là giúp cô. Vâng, không sao đâu anh ạ. Bây giờ hai mẹ con tôi cũng không biết đi đâu. Bây giờ chỉ còn một chỗ che mưa, che nắng, có chỗ ngủ là được rồi. Như vậy là hai mẹ con tôi đã vui và mừng lắm rồi. Được anh thương, anh cho hai mẹ con tôi ở được một cái lán ấy thì hai mẹ con tôi vui lắm rồi anh ạ. Mà đúng rồi, nói chuyện từ nãy giờ ấy thì tôi cũng quên chưa hỏi tên cô là gì ấy, để sau này còn biết gọi tên cô là gì. Tôi tên là Ngọc. Cô tên Ngọc à? Vâng, tôi tên là Ngọc. Vâng. Đúng rồi, trời cũng đang mưa như này thì cô cứ ở lại nhà tôi một lúc rồi trời tạnh mưa thì tôi sẽ đưa cô đi ra ngôi lán nhé. Vâng, vậy cũng được ạ. Vâng. Bây giờ trời cũng đang mưa đó. Mà chẳng biết sao từ sáng giờ cứ mưa đến giờ luôn ấy. Vâng.
Cô Ngọc này, thì Dạ. đây là ngôi lán mà tôi có nói với cô lúc nãy ấy. Thì đây là ngôi lán mà tôi làm để khi tôi đến ruộng làm ruộng ấy thì nếu mà mưa hoặc là nắng quá thì tôi có thể được tránh nắng tránh mưa. Nên là nếu mà cô không ngại thì cô cứ ở tạm đây. Rồi nếu mà cô ở được khi nào cô không muốn ở nữa thì cô hẵng đi cũng được. Tại vì bây giờ cô cũng không có chỗ đi rồi mà. Nếu mà cô không chê thì cô cứ ở đây đi. Vâng, cảm ơn anh nhiều nhá. Anh cho hai mẹ con tôi ở ngôi lán này. Anh đã đưa hai mẹ con tôi về rồi còn nấu cháo nữa. Giờ còn đưa hai mẹ con tôi ở ngôi lán này. Bây giờ được ở ngôi lán này là hai mẹ con tôi vui lắm rồi anh ạ. Chứ bây giờ ở đâu cũng được. Mà này, bây giờ thì hai mẹ con tôi không có chỗ nào để đi ấy. Thì cũng được anh cho hai mẹ con tôi ở ngôi lán này. Thì hai mẹ con tôi sẽ ở đây khi nào mà hai mẹ con tôi tìm được việc làm để thuê thì lúc đó tôi sẽ thuê ngôi lán này của anh ở nhé. Nếu mà anh không đồng ý thì tôi có thể lúc đó tôi tìm được việc làm, tôi có tiền rồi thì tôi đi thuê ngôi nhà khác cũng được. Thôi cô ạ, chuyện tiền nong thì không cần đâu cô ạ. Tại vì tôi cũng thấy thương hai mẹ con cô ấy. Nên là hai mẹ con cô cứ ở đây đi. Nếu mà hai mẹ con cô cứ ở đây thì lúc nào không muốn ở đây thế thì hẵng đi cũng được. Vâng, vậy thì hai mẹ con tôi cảm ơn anh nhiều nhé. Không có gì đâu. Cô Ngọc này, hiện tại thì trên nhà ấy thì tôi cũng có bận một chút công việc ấy. Vâng. Nên là tôi cũng đưa cô đến đây rồi thì cô ngôi nhà này thì tôi cũng bỏ hoang lâu rồi ấy. Tuy có hơi rậm rạp thật nhưng mà cô dọn dẹp một lúc rồi thì cũng sẽ ổn thôi. Tôi về tôi làm xong công việc của tôi thì tôi sẽ xuống đây phụ cô dọn nhé. Vâng anh. Không sao đâu ạ. Bây giờ tôi sẽ dọn ngôi nhà này. Anh có việc bận thì anh cứ về nhà trước đi. Vâng. Tôi Vậy, một mình ở đây tôi dọn cũng được ạ. vâng. Vậy thì tôi về khi nào tôi làm xong công việc của tôi thì tôi sẽ xuống đây phụ cô dọn dẹp tiếp. Dạ vâng. Vâng, vậy tôi về đây. Vâng, vậy anh đi nhé. Vâng. May quá con ạ. Từ bây giờ hai mẹ con mình có ngôi lán này ở rồi. Anh Cương này tốt đấy. Anh Cương bảo là hai mẹ con mình cứ ở đây, khi nào hai mẹ con mình muốn đi thì đi. Vì vậy nên á, bây giờ hai mẹ con mình có chỗ để trú mưa rồi. Bây giờ hai mẹ con mình đi dọn dẹp nhé. Dọn dẹp ngôi nhà cho sạch sẽ thoáng hơn. Rồi hai mẹ con mình sẽ ở đây. Hai mẹ con mình sẽ dọn dẹp cho thoáng rồi ở đây. Cho khi nào mà hai mẹ con đi tìm được một công việc để làm, rồi mẹ sẽ thuê ngôi nhà này ở đây cũng được. Ngôi nhà này rất là to, rất là thoáng luôn ấy. Bây giờ hai mẹ con mình đi dọn nhé.